hiệu niềm tin. To trong một nhỏ. Vào đây nhá. Đây là cây ngang dưới của cửa lùa 93. Cái bàn nhỏ và bàn to. Bây giờ sẽ tiến hành đột để test cho cây móc và cây trơn. Đột cây ngang dưới. Bắt đầu tiến hành đột cắt ngàm. Cầm cho một vuông áp thẳng chút để chuẩn đấy.